Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một vài thông tin mới cập nhật về hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways cũng như hãng hàng không Starlux và đặc biệt là những máy bay vận tải đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ thì cùng mình đi tìm hiểu thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ tới với Sun Phú Quốc Airways với việc chuẩn hóa nội thất đội bay tăng tốc chiến lược Ride to the World với Airbus A330. Và sau hơn 8 tháng cất cánh thì Sun Phú Quốc Airways đang triển khai những bước đi nhanh và quyết liệt trong lộ trình chuẩn hóa nội thất đội tàu bay. Đây không chỉ là nâng cấp trải nghiệm mà còn là sự chuẩn bị cho các nền tảng dịch vụ sẵn sàng vươn xa lên các thị trường quốc tế khác. Và việc tái cấu hình lại toàn bộ đội thân hẹp với tầm điểm là chiếc Airbus VNA 281 là chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình của chúng ta ngày hôm nay, đánh dấu bước chuyển từ khai thác nhanh chóng thì là tất cả mỗi máy bay là mỗi kiểu, thì hãng đã nhanh chóng chuẩn hóa lại đội bay với chuyển từ khai thác này sang một cái phong cách gọi là nét thanh lịch Đông Dương và sự giao thoa tinh tế giữa vẻ đẹp sang trọng của Pháp và cốt cách phương Đông. Và khoang phổ thông sẽ được nâng cấp với việc mở rộng khoảng cách giữa hai ghế lên từ 29 đến 31 inch, kết hợp với trang bị các dòng ghế Hawk Infinity từ Anh Quốc. Sở hữu thiết kế ghế công thái học hiện đại, tích hợp cổng sạc USB và cấu trúc tối ưu trọng lượng, góp phần nâng cao sự thoải mái, đồng thời giảm sự tiêu hao nhiên liệu cũng như phát thải CO2. Và trong khi đó thì khoang thương gia sẽ mang lại trải nghiệm thư giãn rõ rệt với ghế ngã 15 độ, hệ thống nâng đỡ chân lên đến 238mm, tạo cảm giác thoải mái như trong không gian nghỉ dưỡng cao cấp. Và điểm nhấn lần này thì chúng ta sẽ được thấy một cái màu chuẩn hóa của hãng, không phải bây giờ thì hiện tại các ghế của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways là mỗi tàu bay là mỗi kiểu ghế nha mọi người. Nhưng mà hiện tại thì trên chiếc VN281 này sẽ là chiếc chuẩn hóa đầu tiên và sau này hãng sẽ bắt đầu từ đó hãng sẽ chuẩn hóa hơn. Đây là một tín hiệu rất là đáng mừng đó mọi người. Tại vì khi mà chuẩn hóa như thế này thì các đội bay cũng như là trải nghiệm dịch vụ của chúng ta sẽ được đồng nhất hơn. Chứ chúng ta cũng hiện tại đi Sun Phú Quốc Airways thì hiện tại thì sẽ có những cái chiếc ghế ngồi rất là thoải mái, rất là thích. Có những chiếc ghế ngồi hơi chật. Và nếu mà khoang hạng thương gia thì sẽ có ghế rất là rộng và có ghế rất là hẹp. Mình đi một lần ghế hẹp rồi. Đó, nên thế là đây cũng là một tín hiệu rất đáng mừng và hy vọng thì Sun Phú Quốc Airways sẽ nhận Airbus A330 sớm đi và chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm rất là thú vị trên dòng máy bay này. Còn bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta đã lên đến đường băng 25 trái và bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị được thấy chiếc máy bay Airbus A321neo này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này. Chúng ta đặc biệt với chiếc Airbus A321neo của Sun Phú Quốc Airways và chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Airbus khác. Chiếc máy bay Airbus A350-900 của hãng hàng không China Airlines, chiếc máy bay đặc biệt với màu sơn cũng rất là đặc biệt. Chiếc máy bay này sơn một màu sơn carbon rất đẹp luôn, gọi là carbon fiber á. Đây là một điểm nhấn. Ở hãng hàng không China Airlines, dòng máy bay Airbus hay dòng máy bay Boeing đều có một chiếc máy bay đặc trưng. Và Airbus A350-900 với màu sơn carbon fiber này là một trong những cái máy bay rất là đẹp. Chiếc máy bay này đã 7 năm tuổi và được bàn giao vào năm 2018 với cấu hình 32 ghế khoang hạng thương gia, 31 ghế khoang hạng phổ thông đặc biệt và 243 ghế khoang hạng phổ thông. Chiếc máy bay Airbus A350 này thì là được China Airlines chắc kết hợp với hãng sản xuất máy bay Airbus đã cho ra một cái màu sơn rất là đẹp. Chứ Airbus A350 ở phần giữa máy bay, phần đuôi chính là cái vân đó, chính là cái biểu hiện đó là sợi carbon đó mọi người. Thể hiện chiếc máy bay Airbus A350 làm từ sợi carbon và đây là một trong những chiếc máy bay gọi là độc nhất trên thế giới luôn và có màu sơn rất là độc đáo này. Airbus A350-900 của China Airlines cũng thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất và họ còn đang có một chiếc máy bay khác nữa rất đẹp. Chiếc máy bay có sơn hình Pokemon cơ. Và hiện tại chiếc máy bay đó thì bay các trục bay đi Nhật và đi Mỹ như đi Seattle chẳng hạn, chứ chưa bay tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và nếu mà chiếc máy bay Airbus A350-900 của China Airlines mà tới được sân bay Tân Sơn Nhất thì lúc đấy thì rất là vui luôn mọi người. Và hy vọng hãng hàng không China Airlines sẽ đưa chiếc máy bay đặc biệt đó tới sân bay Tân Sơn Nhất.
Còn bây giờ thì chúng ta sẽ được chứng kiến pha cất cánh của chiếc Airbus A350-900 với màu sơn carbon fiber này. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm biệt chiếc máy bay đặc biệt của China Airlines. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay nó cũng được sản xuất tại Pháp. Chiếc máy bay ATR72-600 của Air Cambodia. ATR72 là một trong những dòng máy bay cũng được sản xuất lắp ráp tại Pháp. Nhưng mà nó khác là máy bay ATR72 là máy bay cánh quạt. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thấy những hình ảnh về chiếc máy bay ATR72 của Air Cambodia. Chiếc máy bay này là chiếc máy bay mới nhất của hãng. Chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay có sơn nhận diện thương hiệu và cái phông chữ mới và màu sơn mới của hãng Air Cambodia luôn. Hãng hàng không này có một cái điều rất là thú vị là đây là chiếc duy nhất có màu sơn nhận diện thương hiệu mới nhất của hãng. Hiện tại thì hãng có rất là nhiều dòng máy bay ATR72-500, ATR72-600 nhưng mà màu sơn thì vẫn là còn màu tím. Còn đây là màu sơn gọi là màu xanh đen. Và nói thêm rằng Air Cambodia thì có những cái chặng bay tới Nha Trang, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc, kết nối Phnom Penh và Siem Reap luôn. Mọi người đi Campuchia thì cũng có thể lựa chọn Air Cambodia được. Và hãng không này ngoài ATR72 thì còn có Airbus A321 nữa. Cũng nói thêm về chiếc máy bay ATR72-600 này, chiếc máy bay này được 3 tháng tuổi. Và điều đặc biệt là khi mà xuất xưởng thì chiếc máy bay là màu trắng và đã về đến xưởng sơn của Baeco, thành phố Hồ Chí Minh. Sơn lại cái màu sơn này sau đó mới đưa vào hoạt động chứ không sơn trực tiếp tại xưởng sản xuất máy bay ATR72 luôn. Đây là một điều khá là thú vị đó. Tại vì thông thường các máy bay sẽ sơn tại nếu mà mua của hãng luôn thì sẽ sơn tại hãng luôn. Nhưng mà chiếc máy bay này khi mà về đến sân bay Tân Sơn Nhất là màu trắng từ đầu đến cuối luôn. Và sau đó thì về đây thì các anh kỹ sư của Việt Nam chúng ta, kỹ sư của Vaeco đã sơn lại màu sơn này nhận diện thương hiệu mới và đã được đưa vào bàn giao cho Air Cambodia và đưa vào khai thác sử dụng cho tới ngày nay. Và điều thú vị là những chiếc máy bay ATR72-600 của Air Cambodia cũng vậy, cũng là màu trắng và cũng được sơn tại Vaeco, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là một điều cũng chắc ít người biết đúng không? Mọi người thường nghĩ sẽ nhận máy bay sẽ sơn luôn máy bay tại xưởng luôn, nhưng mà không, chiếc máy bay này được sơn tại sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã nhanh chóng tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị được lệnh cất cánh. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay với màu sơn nhận diện thương hiệu mới của Air Cambodia nhé. Cất cánh rồi khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chiếc máy bay đã được kiểm soát không lưu cho phép cất cánh rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời rời xa với chiếc ATR72-600 của Air Cambodia. Chúng ta sẽ tới với hãng hàng không Starlux, hãng hàng không 5 sao tới từ Đài Loan. Và một tin rất là vui cho những anh chị nào mà muốn thi tuyển tiếp viên hàng không cho hãng hàng không Starlux. Thì hiện tại hãng hàng không này đang có chiến dịch tuyển tiếp viên hàng không tại thành phố Hồ Chí Minh đó mọi người. Và hãng hàng không Starlux này thì mọi người có thể lên trong fanpage của Starlux Airlines để có thể biết được các tiêu chí để có thể tuyển dụng và có thể thi vào tiếp viên hàng không cho hãng hàng không Starlux này. Và mình thấy cũng đòi hỏi cũng rất là trung bình thôi, cũng không có gì quá cao đâu. Nhưng mà mọi người nếu mà đam mê hàng không và muốn làm cho các hãng hàng không nước ngoài mà có thể đi và về Việt Nam được nhiều thì Starlux là một trong những sự lựa chọn đấy mọi người. Và hiện tại Starlux thì cũng đang có những anh chị tiếp viên người Việt, nên thế là cũng mọi người có thể lên các hội nhóm hay là có thể search trên Facebook để có thể gặp gỡ giao lưu với các anh chị tiếp viên của Starlux đó. Và mọi chi tiết mọi người cứ lên fanpage của Starlux Airlines họ có đăng đầy đủ luôn mọi người.
và có những cái tiêu chí như yêu cầu về chứng chỉ tiếng Anh hay là những cái khả năng ngoại ngữ như thế nào đó, họ có đều đăng trên đó hết á. Và bây giờ thì mọi người cứ mạnh dạn nộp đi, biết đâu được chúng ta thành công thì rất là rực rỡ, đúng không? Không thành công thì chúng ta coi như là chúng ta có một cái kinh nghiệm nào đấy. Còn bây giờ thì quay trở lại với đường băng 25 trái, chúng ta đang có chiếc Airbus A321neo của hãng không Starlux. Bây giờ chiếc máy bay cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Việt, Đài Loan. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của Starlux cất cánh thì chúng ta đã thấy được chiếc Boeing 777F của hãng hàng không Cornell Cargo cũng đang tiến ra đường băng 25 trái. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói chuyện về dòng máy bay Boeing 777 chở hàng nhé. Lịch sử hình thành của chiếc máy bay từ ông vua đường dài đến cái cỗ máy in ra tiền nha mọi người, tại vì chi phí nó rất là lời luôn. Boeing 777F được phát triển dựa trên khung thân của biến thể là Boeing 777-200LR Long Range đó mọi người. Và vào tháng 5 năm 2025, sau khi nhận thấy nhu cầu thay thế của các dòng máy bay 3 động cơ cũ kỹ như MD-11 hay là DC-10 á, thì nói chung là cần phải được thay thế, thì Boeing 777F bắt đầu được làm manh nha ý tưởng. Kế thừa từ dòng máy bay Boeing 777 á, thì đây là một trong những dòng máy bay đầu tiên được thiết kế hoàn toàn trên máy tính, giúp giảm thiểu sai số khi lắp ráp. Và chuyến bay đầu tiên cất cánh lần đầu vào ngày 6 tháng 2 năm 2008. Bàn giao đầu tiên cho Air France là hãng không đầu tiên tiếp nhận Boeing 777F vào tháng 2 năm 2009. Còn chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình của chúng ta đây được bàn giao vào năm 2016 và bay cho Cornell Cargo. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta sẽ tạm thời chia tay với chiếc máy bay này và chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Boeing 777F chở hàng khác ở một xíu nữa nha mọi người. Bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này trước đã. Và tạm biệt chiếc Boeing 777F của Cornell Cargo, chúng ta sẽ thấy ở ngay phía xa chúng ta đã thấy được Boeing 777-300ER đấy của hãng không Eve cũng mới hạ cánh đây. Và cái hãng hàng không đầu tiên mà nhận bàn giao Boeing 777F là Air France vào tháng 2 năm 2009. Và mọi người thấy không, rất là thú vị. Hãng hàng không Air France là nơi tại Pháp, và Pháp là nơi sản xuất máy bay Airbus. Nhưng mà Air France lại là có một cái niềm ưu ái rất nhiều cho Boeing luôn. Và những điểm mà Boeing 777F vượt trội với đối thủ Airbus nha mọi người. Thì trước khi mà chúng ta tới với những điểm vượt trội thì chúng ta đang thấy trên màn hình chúng ta đây là Seaway West Airlines Boeing 777F cũng đang được xây dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đầu đường băng 25 trái. Còn bây giờ quay trở lại điểm vượt mặt giữa Boeing 777F với đối thủ Airbus là trong phân khúc máy bay vận tải thân rộng chuyên dụng á, thì Boeing 777F sở hữu những lợi thế mà các dòng máy bay Airbus như là 330F hoặc là sắp tới đây là Airbus A350F và dè chừng á. Là thứ nhất là tải trọng của Boeing 777F có khả năng chở tới 102 đến 107 tấn hàng hóa. So với Airbus A330 chỉ khoảng từ 65 đến 70 tấn thôi. Và Boeing 777F vẫn là ở một đẳng cấp khác hoàn toàn. Và tầm bay thì Boeing 777F có thể bay liên tục 9.200 km. Và điều này cho phép các hãng vận tải DHL hay như FedEx thực hiện các chặng bay xuyên lục địa và bay xa hơn. Và trái tim của Boeing 777F là sử dụng động cơ GE90 và nó có lực đẩy rất là mạnh và không chỉ giúp máy bay cất cánh dễ dàng với trọng lượng tối đa lên tới 347 tấn mà còn là cực kỳ tin cậy trên các chuyến bay đường dài. Và Boeing 777F được thiết kế để sử dụng chung các tấm pallet container tiêu chuẩn huyền thoại của Boeing 747-400. Hay là điều này cực kỳ quan trọng cho các hãng hàng không logistics vì họ không cần phải đầu tư thêm các thiết bị xếp dỡ mới khi chuyển đổi giữa các dòng máy bay của Boeing. Đây cũng là một điểm rất là lợi thế luôn. Và lợi thế hơn nữa là cái cửa hàng chính là cái cửa lớn để đưa vào hàng hóa ra vào
thì Boeing 777 rộng tới 3,72 m, cho phép xếp các kiện hàng siêu trường siêu trọng mà các dòng máy bay nhỏ như Airbus khó lòng có thể đáp ứng được. Và đây là chúng ta sẽ thấy được động cơ GE 90 cũng như là bộ càng đáp tiêu chuẩn của dòng máy bay Boeing 777. Và mọi người quay trở lại với chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình chúng ta. Đây là chiếc máy bay của Seaway West Airlines. Hôm qua video chúng ta đã được thấy chiếc Boeing 747-400F của hãng hàng không Seaway West. Vì hôm nay thì hãng lại đưa chiếc máy bay Boeing 777F tới ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng trở ra và di chuyển lên đường băng 25 trái. Seaway West Airlines là một trong những hãng hàng không dạo này cũng thường xuyên xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất đến và đi. Hãng thường xuyên sử dụng dòng máy bay Boeing 777 cơ, rất hiếm khi sử dụng Boeing 747. Và một điều mình rất là thích thú là buồng lái của Boeing 777 thì rất là đẹp. Nếu mà bạn nào đam mê hàng không mà thường xuyên tìm hiểu về các buồng lái của các dòng máy bay thì mọi người sẽ thấy buồng lái của Boeing sẽ đẹp hơn rất là nhiều so với Airbus. Đây là quan điểm cá nhân nha. Và mình thấy buồng lái của Boeing thì kể cả phi công họ cũng rất là thích điều khiển Boeing hơn, tại vì có vẻ là nó điều khiển được kiểu cái lực tay họ cảm giác đã hơn nhiều so với Airbus. Airbus thì rất là thoải mái và nhẹ nhàng, còn Boeing thì có vẻ là cần phải lực tay cũng phải hơi mạnh một tí. Và bây giờ thì chiếc máy bay Boeing 777F của Seaway West Airlines đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay rất đẹp này nha. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.